Hello mọi người, mình là Nguyệt Mel EC. Chào mừng mọi người quay trở lại với channel của mình. Dù đã ở Pháp 2 năm rồi, nhưng đây là lần đầu tiên mình đặt chân đến Paris, thành phố hoa lệ mà chắc hẳn ai cũng từng mơ một lần được ghé thăm. Trong vlog này, mình sẽ ghi lại toàn bộ trải nghiệm của chuyến đi đầu tiên này. Mọi người hãy cùng đi với mình nhé! Ngày đầu tiên ở Paris, mình bắt đầu hành trình khám phá với những điểm đến nổi tiếng bậc nhất. Và điểm dừng chân đầu tiên của mình là quảng trường Trocadéro, nơi được xem là spot vàng để ngắm tháp Eiffel. Từ đây mọi người có thể thấy trọn vẹn biểu tượng của Paris trong khung cảnh cực kỳ ấn tượng. Hello mọi người, mình đã đến Paris. Phía sau mình là Tour Eiffel. Lần đầu tiên trong đời tôi đặt chân đến Paris. Ê, nhưng giọng chị ngọt vậy. Nhưng chị ở người Từ quảng trường mình đi bộ khoảng 5 phút qua Avenue de Camoens. Đây là một con phố nhỏ yên tĩnh nhưng lại cực nổi tiếng với background Eiffel siêu đẹp, được nhiều bạn trẻ check-in. Trời, không biết đâu, em đang quay lúc trời mát đó. Chứ cách tới 2 ngày là 40 độ đó. Bây giờ tôi đang đợi tàu để đi Notre Dame, đi nhà thờ Đức Bà. 20 phút nữa mới có tàu. Cuối cùng mình cũng nhìn thấy nhà thờ Đức Bà Paris ngoài đời thật. Không phải là trong phim nữa. Hạnh phúc quá đi. Tôi cảm thấy tôi sắp khóc. Trời ơi, rất may là mình đã đến vào lúc mà nhà thờ đã được sửa chữa xong. Không sao em. Bây giờ mình sẽ đi vào trong nhà thờ. Ôi, tôi thật là vui. Điểm dừng chân tiếp theo là nhà thờ Đức Bà Paris, công trình đã tồn tại gần 900 năm. Nhà thờ được khởi công từ năm 1163, mất gần 200 năm mới hoàn thành và từng chứng kiến nhiều sự kiện lịch sử quan trọng, trong đó có lễ đăng quang của Hoàng đế Napoleon. Sau này, nhờ vào tiểu thuyết Tháp Gù Nhà thờ Đức Bà của Victor Hugo, nơi đây càng trở nên nổi tiếng trên toàn thế giới. Và cái hàng nó, tôi không biết là tôi đang ở đâu của cái hàng này nữa. Cuối cùng thì chúng mình đã sắp vô được rồi. Sau nửa tiếng đứng chờ chuẩn bị qua cổng an ninh. Mọi người lưu ý là mặc đồ phải lịch sự, không có được mặc đồ hở vào trong này. Thể hiện sự tôn nghiêm của nhà thờ. Đó cũng là lý do chị làm vlog đó. Thường lúc quay thì cảm xúc nó sẽ nhiều hơn. Có lẽ mọi người vẫn nhớ vụ cháy năm 2019 đã làm hư hại nặng phần mái và tháp chính, khiến cả thế giới bàng hoàng. Nhưng thật may mắn, sau quá trình trùng tu kéo dài, từ tháng 12 năm 2024, nhà thờ đã chính thức mở cửa trở lại, như một sự hồi sinh đầy cảm xúc của Paris. Bước vào bên trong, mình thật sự ấn tượng. Không gian rộng lớn, mái vòm cao vút, ánh sáng xuyên qua những ô cửa kính nhiều màu sắc, khiến cả nhà thờ bừng sáng. Các bức tranh, tượng và chi tiết điêu khắc ở đây giống như một bảo tàng thu nhỏ về lịch sử và văn hóa Công giáo. Điều đặc biệt là dù có rất nhiều khách du lịch, không khí vẫn giữ được sự yên lặng, trang nghiêm cho những người đang cầu nguyện. Và chính sự đối lập giữa sự náo nhiệt bên ngoài và sự tĩnh lặng bên trong đã khiến trải nghiệm ở đây thật sự đặc biệt. Với mình, nhà thờ Đức Bà không chỉ là một công trình kiến trúc mà là một phần linh hồn của Paris. Cách nhà thờ chỉ vài trăm mét là nhà sách Shakespeare.
Người ta không cho quay chụp bên trong nên mình chỉ có thể quay phía bên ngoài. Và mọi người có thể vào tham quan nhà sách miễn phí. Tôi đã mua cuốn sách này và mình được người ta đóng dấu để kỷ niệm. Nguy hiểm lắm nhưng người ta đồn. Không chị đừng nói thế. Trộm vía. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến nhà hát opera. Đẹp như vậy. Mình đã đến nhà hát opera. Tụi mình đã đặt vé trước trên mạng. Bây giờ mình sẽ đi vào phía bên trong. Bước vào bên trong Opera Garnier, mình thật sự choáng ngợp. Đại sảnh rộng lớn với cầu thang đá cẩm thạch trắng, lan can mạ vàng và những bức tượng trang trí tinh xảo, trông chẳng khác gì một cung điện. Đi sâu hơn là khán phòng chính, nơi nổi bật với chiếc đèn chùm khổng lồ nặng hơn 7 tấn treo giữa trần. Phía trên là bức tranh trần do họa sĩ Marc Chagall vẽ với màu sắc rực rỡ tạo cảm giác vừa cổ điển vừa hiện đại. Mỗi góc nhỏ ở đây, từ hành lang, trần nhà cho đến các chi tiết chạm khắc đều toát lên sự xa hoa và tinh tế. Thật khó tin đây là một nhà hát. Mình có cảm giác như đang tham quan một cung điện nghệ thuật giữa lòng Paris vậy. Đây là bạn mới của mình. Em mời chị đi. Tên gì? Ok, đây là Emmy ở Paris nha. Chào thầy. Hay chính là người ta đang xếp hàng để chờ vô bảo tàng Louvre. Cuối cùng thì giấc mơ của mình đã thành sự thật. Bảo tàng Louvre ngày xưa từng là cung điện của các vị vua Pháp, giờ trở thành một trong những bảo tàng lớn và nổi tiếng nhất thế giới. Người ta nói rằng nếu đứng ngắm mỗi tác phẩm chỉ 30 giây thôi thì cũng phải mất mấy tháng mới đi hết. Riêng mình dành tới 6 tiếng ở đây mà mới đi được có khoảng 1/4, nên cứ mỗi bước chân lại như mở ra một thế giới khác. Hello mọi người, mình vừa kiểm tra an ninh xong. Bây giờ mình sẽ lên cái cầu thang này. Lấy audio guide nha. Mọi người có thấy kia là một bức mô phỏng của Mona Lisa. Vì Paris là một thành phố du lịch rất nổi tiếng nên mình khuyên mọi người trước khi đến tham quan bất kỳ điểm nào cũng phải đặt trước vé để không phải xếp hàng lâu hoặc tránh trường hợp hết vé. Đi ngang qua khu điêu khắc, mình bắt gặp hai bức tượng dở dang của Michelangelo. Nhìn qua thì tưởng chưa hoàn thiện nhưng thực ra đó là bức Nô lệ nổi loạn và Nô lệ hấp hối. Một người như đang cố gắng vùng vẫy thoát ra, còn người kia thì dần buông xuôi. Dù chỉ là những tác phẩm dang dở, cảm xúc mà ông truyền tải vẫn rất mạnh mẽ. Tiến sâu hơn vào khu trưng bày tranh, mình choáng ngợp trước bức tiệc cưới tại Cana.
Đây là một bức tranh khổng lồ miêu tả phép lạ đầu tiên của Chúa Giêsu khi biến nước thành rượu. Ngay đối diện chính là bức Mona Lisa, nhỏ bé hơn hẳn những gì mình tưởng tượng, nhưng sức hút thì không ai sánh được. Cả căn phòng đông nghịt, ai cũng chen nhau để được nhìn thoáng qua nụ cười bí ẩn ấy. Và rồi không thể bỏ qua lễ đăng quang của Napoleon. Bức tranh rộng gần 10 mét, rộng đến mức đứng xa mới thấy hết toàn cảnh. Napoleon tự tay đội vương miện cho mình thay vì để giáo hoàng làm lễ, một chi tiết thể hiện tham vọng quyền lực rất rõ của ông. Trước khi rời đi, mình dừng lại thật lâu trước bức tượng thần chiến thắng Saint-Marc. Dù mất đầu và tay, nhưng đôi cánh và dáng đứng sải bước vẫn toát lên sự mạnh mẽ, uy nghi. Đứng gần bậc thang nơi đặt bức tượng, mình có cảm giác như gió đang thổi từ đôi cánh ấy bay ra khắp không gian. Louvre thực sự không chỉ là nơi ngắm tranh tượng, mà còn giống như một cuốn sách lịch sử khổng lồ, ghi lại những thăng trầm của nhân loại. Với mình, 6 tiếng ở đây không hề đủ, nhưng đó là một trải nghiệm đáng nhớ, vừa được ngắm những kiệt tác, vừa học thêm về lịch sử, tôn giáo và cả những câu chuyện phía sau nghệ thuật. Nếu như bạn không có thời gian để tham quan lâu đài Versailles thì có thể đến Hotel de la Marine, nằm ngay trong trung tâm thành phố. Điều thú vị là khách tham quan được phát audio guide cảm ứng, vừa đi vừa nghe giải thích từng căn phòng, cảm giác như đang được dẫn tour riêng vậy đó. Bên trong có rất nhiều căn phòng được phục dựng y nguyên như thời hoàng gia, nhìn thôi đã thấy rất sang trọng và tinh tế, như đang lạc vào trong những thước phim của bộ phim Bridgerton nổi tiếng. Tôi ăn ở quán Ngon Ngon quận 13. Cảm ơn mọi người đã xem hết vlog của mình. Đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để cùng mình khám phá thêm nhiều điểm đến tuyệt vời khác nhé.